rồi mai đầu tiên với con ăn cái đồ ngọt rồi. Mày khoảng cái lắm. Cà phê nè, cục thuộc nè, bét đắp 247 nè, 2 phát hàng rí nè. Rồi bây giờ buồn kiện ở đó đấy. Đây à, có gà lô nhỏ hả? Đồ lẻ, hải sản á. Cả cục cái là cái giấy hả? Giấy còn lại rồi, cái đi 50, cái đi 30. Đỏ này, đỏ đây.
đã giờ đấy à? Có chứ con được điều thế. À, đấy. Rồi ok. Dạ 10.000. Dạ bảo nha. Dạ.